Trước khi giới thiệu về bộ skill của nó thì Zigade nó sẽ có 33 dạng. Thứ nhất là dạng 10%, 50% và 100%. Ở trong trận đấu bắt đầu thì sẽ là dạng 100% với tổng chỉ số là 708. Khi nó nhận sát thương chí tử thì nó sẽ tách ra thành hai con dạng 50%. Lúc này dạng 50% thì tương ứng với tổng chỉ số của nó là 600. Và một con dạng 50% này khi nhận sát thương chí tử tiếp thì nó sẽ phân tách tiếp thành hai con dạng 10% với tổng chỉ số là 486. Mỗi dạng sẽ tương ứng với tổng chỉ số của nó. Thì vừa đến dạng 10% là nó sẽ kết thúc là chết hẳn. Ở đây có 3 dạng. Và cứ khi mà nó phân tách ra thì lượng nộ của dạng trước nó vẫn được giữ nguyên, nhưng mà cái health item đồ mang theo sẽ không được kích hoạt. Và thêm nữa, ở dạng 100% này, khi mà nó nhận sát thương thì sát thương sẽ giảm đi 15%. Và các bạn để ý, một số skill của con Zigade nó sẽ đặt hiệu ứng hình con cell như thế này lên địch. Thì con cell này nó sẽ có tác dụng như sau. Thứ nhất, khi mà con Zigade này bị đánh ở dạng 100% mà máu hiện tại nhỏ hơn 80% thì con Zigade nó sẽ thu hồi cell đó ở trên địch và lại hồi lại 10% máu gốc. Nhưng mà cái số lượng hồi máu này nó sẽ không vượt quá 300% PA attack của con Zigade. Tức nghĩa là máu của con Zigade đã nhiều, hồi lực nhiều, nhưng mà PA attack của nó mà thấp thì lượng hồi máu của nó cũng sẽ thấp. Ở dạng 50% thì dạng này nó cũng thế, đó là sát thương nó nhận vào sẽ bị giảm đi 15%. Và nếu đối với địch đánh vào nó thì sẽ bị nhận một cái hiệu ứng tên độc. Còn với dạng 10% này, nội tại của nó khi mà nó bị đánh thì nó có khả năng đánh trả lại đối thủ. Và thêm nữa, sát thương mà nó nhận vào sẽ giảm đi 5%. Tiếp theo đó là hiệu ứng con cell này. Con cell này nó có tác dụng đó là đặt lên địch, nó không cộng dồn và không thể bị xóa bỏ. Tác dụng của nó khi đặt lên địch nó là giảm địch đi 10% song thủ và 20% tốc độ. Và khi mà con cell này được đặt lên địch một lần nữa thì nó sẽ xóa đi cái con cũ, và cái con cũ đấy nó sẽ chuyển thành máu hồi cho con Zigade. Ở đây thì nó sẽ hồi cho cái con Zigade nào đó ít máu nhất, bằng 10% máu gốc của con Zigade, nhưng mà lại không vượt quá 300% PA attack. Tức nghĩa kiểu dạng như là sẽ có 4 con 10% chẳng hạn, trong đó sẽ có một con ít máu nhất thì cái con cell đó nó sẽ được hồi máu cho cái con Zigade ít máu nhất. Về nội tại tiếp theo của con Zigade thì khi nó bị tấn công bởi một địch mà địch đó có máu gốc ít hơn con Zigade thì sát thương mà con Zigade này nhận vào sẽ bị giảm đi 20%. Và khi con Zigade này tấn công, nếu mà địch mà nó tấn công có máu gốc lớn hơn nó thì sát thương của con Zigade lên địch đó tăng thêm 20%. Và khi bắt đầu trận đấu nó sẽ ở dạng 100% này. Ở dạng 100% này thì máu gốc của nó được cộng thêm 30%. Tiếp theo là về Aura Skill. Aura Skill là kỹ năng khi mà nó còn trên sân thì nó sẽ có tác dụng. Đó là ở trong team của bạn, với mỗi đồng đội hệ tiên thì nó sẽ tăng cho cả team 10% tỷ lệ hồi máu, đồng thời cũng giảm của toàn địch đi 10% tỷ lệ hồi máu. Ở đây giảm của địch tối đa là 30% tỷ lệ hồi máu. Với mỗi đồng đội hệ bóng tối ở trong team thì Zigade sẽ giảm đi toàn địch 10% máu gốc, tối đa là giảm đi 30%. Với mỗi đồng đội hệ rồng có ở trong team của bạn thì những Pokemon hệ rồng ở trong team của bạn sẽ được tăng thêm 10% sát thương.
tối đa là tăng thêm 30%. Và mỗi đồng đội hệ đất có trong team của bạn thì những đồng đội hệ đất này và tính còn nó nữa, nó cũng là hệ đất, thì sẽ nhận được 10% giảm thương đam thực, tối đa là tăng 30%. Rồi đã giới thiệu qua, bây giờ đến skill 1. Skill 1 của con Zigade nó sẽ có 3 dạng. 3 dạng thì 3 kiểu đánh khác nhau. Với dạng 10% đầu tiên thì nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với 150% PA attack, và đây là sát thương thực. Đồng thời nó sẽ tăng cho bản thân nó 10% tốc độ và 10% PA attack trong vòng 2 lượt. Với dạng 2, 50% thì nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với 100% PA attack, và nó sẽ tăng cho bản thân nó 10% giảm thương và 10% PA attack trong vòng 2 lượt. Ở dạng full form 100%, skill 1 của nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với 100% PA attack và tăng cho nó 10% máu gốc và 10% giảm thương trong 2 lượt. Ở đây thì chỉ có mỗi dạng cuối, dạng 10% này thì nó mới gây ra sát thương thực, còn hai dạng này thì gây ra sát thương vẫn phải phụ thuộc vào chỉ số defense của địch. Tiếp theo là skill 2. Skill 2 của nó với dạng 10% thì nó sẽ tấn công đơn mục tiêu 180% PA attack, và đây là sát thương thực, và nó sẽ mời gọi những con dạng 10% khác cùng xông lên tấn công địch đó. Ở dạng 50%, skill 2 của nó sẽ tấn công một địch với 180% PA attack. Đồng thời, nó sẽ mất đi 10% máu hiện tại của nó để tạo ra những con cell đặt lên mục tiêu. Như con cell thì mình đã giới thiệu ở phần nội tại rồi. Đó là một hiệu ứng bất lợi, không thể bị xóa bỏ. Và có tác dụng là khi mà máu của con Zigade nó thấp thì nó sẽ thu hồi lại và để hồi máu cho con Zigade đó. Dạng 3, 100%. Skill 2 của nó sẽ tấn công ngẫu nhiên hai mục tiêu với 120% PA attack. Đồng thời nó cũng tự mất đi 10% máu hiện tại để đặt hiệu ứng con cell đấy lên mục tiêu. Đồng thời nó sẽ đặt hiệu ứng ấn đất và tên độc lên địch. Ấn đất thì nó sẽ đặt lên địch trong vòng 2 lượt. Và tên độc thì nó sẽ đặt lên địch trong vòng 3 lượt. Ở đây tác dụng của ấn đất này thì không thể bị xóa bỏ, thì địch sẽ bị choáng sau khi kết thúc lượt hành động đó hoặc là kết thúc cái hiệu ứng này. Tiếp theo đó là cái tên độc. Tên độc thì có thể được cộng dồn 3 lần. Mỗi cái tên độc này nó sẽ gây mất máu của địch trước khi địch hành động bằng 15% máu gốc của con Zigade, nhưng mà lại không vượt quá 20% máu hiện tại của con Zigade. Tức nghĩa kiểu dạng như là máu gốc của con Zigade là 100.000 thì mất đi 15% máu gốc là 15.000, nhưng mà máu hiện tại của con Zigade đang chỉ có 3.000 thôi chẳng hạn, tức nghĩa là sắp chết, thì cái tên độc này nó cũng sẽ gây ra mất máu không quá 3.000. Tiếp theo là về skill 3. Skill 3 thì với Zigade dạng 10% thì nó sẽ không có đòn ulti. Nhưng mà ở dạng này thì nó tăng thêm 30% tỷ lệ út máu và 30% sát thương thực mà nó gây ra khi mà nó đầy độ. Dạng này không có ulti, nó chỉ có đánh thường thôi. Tiếp theo đến dạng 50%. Dạng 50% này với dạng 50% này thì đòn ulti của nó sẽ tấn công ngẫu nhiên hai mục tiêu với 240% PA attack. Đồng thời nó sẽ tự làm mất đi 20% máu hiện tại để tạo ra những con cell đặt lên từng mục tiêu và làm cho toàn bộ những con cell ở trên địch kích hoạt thành hiệu ứng cốt. Cái hiệu ứng cốt này nó có tác dụng đó là không cộng dồn này, không thể bị xóa bỏ. Thì địch đánh lên những con hệ đất ở trong đất hoặc là rồng ở lần đánh kế tiếp
thì sẽ chỉ có đánh được thôi và không đặt hiệu ứng nào khác lên lên đồng đội đó. Ví dụ như là skill 2 của con Mega Ray Quasar chẳng hạn, thì nó sẽ tấn công và thổi bay địch lên bầu trời lên một lượt. Nhưng mà với hiệu ứng cốt này đặt lên địch đó thì Rayquaza nó chỉ gây sát thương thôi, còn hiệu ứng thổi bay coi như là không có. Thì nó có tác dụng là chặn hiệu ứng skill của địch. Còn về skill 3 của dạng 100% thì nó sẽ tấn công ngẫu nhiên 3 mục tiêu với 220% PA attack. Đồng thời nó cũng tự làm mất đi của nó 20% máu hiện tại để đặt lên những con cell lên những mục tiêu đó. Đồng thời cũng kích hoạt cái hiệu ứng cốt đấy lên trên những địch. Thì tổng quan là con Gigade này là một con có thể là khá lầy với sự khả năng sinh tồn khá là cao. Ở đây thì nó sẽ có hỗ trợ nhóm ở trong team, kiểu dạng như là với hệ tiên đây chắc chắn là con Senia rồi. Với hệ bóng tối thì sẽ là con Y, rồng với đất, nó vào Diamond Garon và Mega Rayquaza. Nó vào khá phù hợp với cả cái team toàn những con beta đang hot hiện tại. Thì mình sẽ chỉ dịch trước bộ skill của nó thôi. Còn 8 sao của nó sẽ có khả năng có thể hợp lại những con nhỏ nhỏ ở trên sân để tạo thành dạng cao hơn. Các bạn có thể xem qua cái clip test của mình đã đăng lúc trước khi review cái skill này.